Ok anh em nhé, thì đây là hai thùng cây chim ưng cũng như là hai thùng cây Aerox của bên Duy Trí này là đi cho hai anh em chốt trên TikTok này. Thì là nếu anh em có xem video này thì anh em mình hãy để lại một comment là yêu thích nhá. Thì đây là thùng cây này, chiều bên mình sẽ giao đi cả màn hình nữa, nhưng mà trong sáng nay bên Duy Trí PC có build cho anh em hai cái dàn PC này cực kỳ là tâm huyết, đi dây cực kỳ là ok luôn này. Đi dây nào ra dây đấy, dây nguồn ra dây nguồn, và tất cả các dây đều là sắp xếp một cách gọn gàng nhá. Ok, thì nếu anh em cảm thấy mà bên mình đi đẹp hơn các bên khác thì anh em hãy comment ở dưới và cũng như là cho mình xin một like nhá. Ok, thì là cảm ơn anh em rất nhiều đã theo dõi hết clip mình nhá.